xin chào hai cô ạ. Dạ, em xin đại diện là chi đoàn 11A1 xin gửi đến tác phẩm Người phụ nữ Việt Nam, người của gia đình, anh hùng của đất nước. Chúng ta có thể thấy cánh hoa hồng uốn lượn bên dưới là cánh tay của người phụ nữ, điểm bên trên là hai bông hoa hướng dương như biểu hiện cho người con đang trong vòng tay bế của mẹ. Hình ảnh người phụ nữ bế con không còn là hình ảnh quá quen thuộc, quá xa lạ đối với chúng ta. Chúng ta có thể thấy rằng ai sinh ra lớn lên mà không trong vòng tay bế bồng của mẹ, ai lớn lên mà không được nghe những câu hát à ơi của mẹ, dù con ngủ cho say để mẹ đi cấy ruộng sâu lâu về, dù con ngủ cho mê để mẹ còn lo chuyện lê thê ngoài đồng, dù con ngủ cho say mẹ còn vất vả chân tay ngoài đồng. Có thể thấy tình yêu thương của mẹ dành cho con là một tình yêu thương vô cùng cao cả. Và hình ảnh và tiếp theo đây là, và điều đặc biệt thứ hai chúng ta có thể thấy đó chính là vì sao lại chọn loài hoa hướng dương mà không phải loài hoa khác. Loài hoa hướng dương là loài hoa luôn hướng đến mặt trời, luôn hướng đến một nguồn ánh sáng vô tận. Và phải chăng con chính là nguồn ánh sáng mang đến cho mẹ, con là nguồn ánh sáng để soi dọi những tăm tối, là hơi ấm thổi vào lòng mẹ. Và tiếp theo đây là đòn gánh thóc. Hạt thóc này không chỉ là hoạt động để mưu sinh, để từng tự đồng cơm áo gạo tiền, mà còn từng hạt thóc như ươm mầm tri thức, ươm mầm tương lai. Và chính từ đó thì tạo ra một động lực cho người phụ nữ vươn lên hoàn cảnh trong cuộc sống. Chúng ta có thể thấy rất rõ trong những tác phẩm văn học về thời phong kiến, người phụ nữ Việt Nam bị điển hình như hình ảnh bà Tú trong bài thơ Thương vợ của Tú Xương, quanh năm buôn bán ở mom sông, nuôi đủ 5 con với một chồng, lặn lội thân cò đi quãng vắng, eo xèo mặt nước buổi đỏ đông, vừa là mẹ vừa là vợ. Trách nhiệm đầy nặng nề gánh trên đôi vai của người phụ nữ, nhưng bà vẫn tiếp tục vươn trải, tiếp tục mưu sinh để lo cho con, lo cho chồng. Và đó không chỉ là đức tính của mỗi mình bà Tú thôi đâu, mà còn là rất nhiều những người phụ nữ khác trong xã hội phong kiến. Họ đâu chỉ sống cho bản thân mình, họ sống cho con, cho chồng. Và đó chi tiết đó như càng thể hiện cái sự kiên cường mạnh mẽ của người phụ nữ trong xã hội phong kiến. Ở đây là hình ảnh cây tre và nón lá, những nét văn hóa rất riêng của người Việt Nam. Thân gầy guộc, lá mong manh, mà sao nên lũy lên thành tre ơi, ở đâu tre cũng xanh tươi, cho dù đất sỏi đá vôi bạc màu. Cây tre biểu tượng cho cốt cách của người Việt Nam, và trong trường hợp này tre làm đòn gánh. Khi những gánh nặng, khi những vất vả ngày càng nhiều thì gánh lại càng cong, và gánh cong nhưng gánh không gãy, như thể hiện cho sự kiên cường mạnh mẽ của người phụ nữ Việt Nam, cho dù đứng trước khó khăn cũng không bao giờ dừng bước, không bao giờ chịu khuất phục. Và tiếp theo đây là hình ảnh và nối liền với đòn gánh là cuốn sách Yêu Lấy Đến Đường Xuất Hiện. Chúng ta liên tưởng đến điều gì? Phải chăng từ những niềm tin, hy vọng để làm nguồn động lực để thôi thúc con người gần hơn với tri thức. Bởi lẽ con đường tri thức chính là con đường tốt nhất để đưa con người đến thành công. Và đặt người phụ nữ trong cái cuốn sách này như càng thể hiện niềm khát khao, niềm mong mỏi được học hỏi, được vươn lên tầm xa mới, để xóa bỏ đi những hủ tục, những phong tục của tập kiến trọng nam khinh nữ, như người phụ nữ bị hạn chế rất nhiều những cái việc học hỏi. Và cuối cùng một chi tiết rất đặc biệt, đó là cánh tay còn lại người phụ nữ được giải hoa hồng thì hướng lên trên. Chúng ta có thể thấy được hình ảnh người phụ nữ giơ tay cao như thể hiện sự trung thành, một lòng một dạ với đất nước. Có thể thấy rằng là dù là làm ở nghề nào, giáo viên, công nhân, bác sĩ, hay dù chỉ là những người lao công quét dọn, thì nếu như làm từ cái tâm thì đều được đáng trân trọng như nhau. Và đối với em thì nghề nhà giáo vô cùng tuyệt vời, không thể nào kể hết được công lao thầy cô giáo đối với những thế hệ học sinh. Những tình yêu thương của thầy cô dành cho học sinh vô cùng tuyệt vời. Và có một câu nói mà em rất thâm thúy mà có thầy cô đã dạy cho em. Có nghĩa là câu nói có nội dung là trước khi thành công thì hãy thành người trước đã. Có nghĩa là trước khi học cách thành công, ta phải học cách làm người, làm được người mới là thành công lớn nhất của cuộc đời mình. Và sản phẩm của chúng em mang đến của hội thi ngày hôm nay như để thể hiện người phụ nữ Việt Nam chịu thương, chịu khó, giàu tình yêu thương con, đồng thời cũng là sự kiên cường, bản lĩnh của người phụ nữ trong xã hội hiện đại. Cuối cùng thì em xin chúc hai cô cũng như các thầy cô giáo luôn luôn mạnh khỏe, bình an, và chúc các chi đoàn sẽ luôn tham gia với tinh thần thật tích cực, và chúc hội thi thành công tốt đẹp ạ. Xin hết ạ.